gió. Có những câu chuyện không cần quá nhiều lời, chỉ cần một câu là đủ. Ngày xưa, ngày xưa. Ngày đó, mọi thứ thật thuần khiết. Một sự thuần khiết mà bạn có thể cảm. Vị ngọt từ mồ hôi và từ sự kiên nhẫn. Giờ đây, chúng ta chẳng. Trong giây lát, bạn hãy để mình chậm lại cùng một quá khứ xa xôi. Và trong sự tĩnh lặng này, có lẽ bạn sẽ tìm thấy điều gì đó của riêng mình. Có những câu chuyện không cần kể lể dông dài, chỉ cần một chữ ngày xưa là đủ để một người từng đi qua những ngày xưa ấy chợt dừng lại và lắng nghe chính mình. Nếu bạn còn ở lại thì câu chuyện này là dành cho bạn. Chúng ta hãy cùng nhau ngược dòng thời gian, trở về một ngày xưa đã xa. Không cần phải gọi tên năm tháng, cũng chẳng cần nhắc đến những mốc thời gian cụ thể. Bởi ngày xưa vốn dĩ không nằm ở lịch sử, mà nằm trong ký ức của những người đã từng đi qua nó. Chắc hẳn bạn cũng từng nghe rằng thuở ấy mọi thứ đều vô cùng trong lành. Đúng rồi. Không phải cái trong lành được đo bằng máy móc hay tiêu chuẩn, mà là thứ trong lành có thể cảm nhận được chỉ bằng một hơi thở hỗn hển, một ngụm nước mát, hay một buổi sáng bật dậy giữa tiếng chim quen thuộc góc sân vườn. Có những điều phải đợi đến khi đi qua một chặng đường dài, rất dài, người ta mới có dịp quay đầu nhìn lại, rồi bất chợt thảng thốt hai tiếng ngày xưa, bằng tất cả niềm bâng khuâng, tiếc nuối, kèm theo một chút lặng thầm tự hỏi, hồi xưa ha, cá chốt quơ râu ken mặt nước. Ngày xưa, vật chất dù thiếu thốn trăm bề, nhưng lạ thay, mọi thứ lại tinh khiết đến lạ. Cái sạch ấy không chỉ nằm ở bên ngoài, mà len lỏi trong từng ngóc ngách của đời sống. Từ giọt nước tuôn xối xả từ mái nhà, qua cây cầu bẻ chuối mẹ dẫn nước vô lưu, đến ngọn gió thổi qua hàng tre trước ngõ. Từ củ khoai lang khoai mì mới đào còn dính đất, đến hột lúa phơi trên sân nghe mùi nắng. Ngay cả ánh mắt con người lúc ấy cũng ít khi mang theo sự đề phòng. Lời nói phát ra không cần cân nhắc quá nhiều, bởi trong lòng đâu có mấy điều phải giấu. Nghèo khó thiếu thốn đủ điều đó, nhưng đủ đầy theo một cách rất khác. Đủ yêu thương để nương tựa nhau mà sống, đủ tấm lòng để không ai bị lãng quên, đủ chan hòa để mỗi ngày trôi qua nhẹ nhàng như làn khói cơm chiều len lên mái lá. Thế nhưng giờ đây, khi vật chất đã không còn thiếu, khi mọi tiện nghi gần như đều nằm trong tầm tay, thì cái sạch hiển nhiên của ngày ấy lại trở thành một điều gì đó hiếm hoi và chỉ còn được nhắc đến bằng nỗi nhớ. Thuở ấy, mọi thứ đều giữ được vẹn nguyên vốn có. Lúa gạo chẳng cần thuốc sâu kích thích tăng trưởng, chỉ cần mưa thuận gió hòa và đôi bàn tay cần mẫn của người nông dân, và cứ thế cây lúa trên đồng sẽ biết đơm bông, trĩu hạt. Hạt gạo có khi không trắng tinh, nhưng nấu lên thì thơm, ăn vào thấy no lâu và nhớ rất lâu. Củ khoai, trái bắp có thể không to tròn bóng bẩy như bây giờ, nhưng lại mang vị ngọt rất thật. Cái ngọt không đến từ đường tinh, mà đến từ đất, từ mồ hôi và từ sự kiên nhẫn của con người với mùa vụ. Mớ rau hái sau vườn còn lấm tấm đất, có khi bị sâu cắn vài lỗ nhỏ, nhưng ta có thể bỏ vào miệng nhai ngon lành khi đói, khi ho, khi đau bụng, nhức đầu, bởi lẽ đất khi ấy vẫn còn lành, chưa bị nhuộm màu bởi hóa chất hay những toan tính thiệt hơn. Heo ăn rau, ăn cám gạo chuối, cây, nước cặn. Gà bư đất tìm trùng, ăn lén lúa phơi trên sân, ăn cơm đổ, sâu rậy. Mọi sinh linh đều sống theo cách của mình, không bị thúc ép lớn nhanh, không bị nuôi bằng những thứ xa lạ với tự nhiên. Cá, tôm lớn lên nhờ dòng nước mát lành, như thể sông là vương quốc của chúng, mà đúng vậy, cứ xuôi theo dòng từ thượng nguồn, theo con nước lớn ròng mà lên đồng đẻ trứng, vùng vẫy thỏa thuê rồi lại xuôi về sông. Cứ thế, dòng nước ấy không mang theo mùi lạ,
Nó cứ thế chảy như một phần hơi thở của xóm làng. Ngày xưa, cái sạch không chỉ nằm ở vạn vật mà còn trú ngụ rất sâu trong chính lòng người. Con người khi ấy không hẳn ai cũng tốt, nhưng chí ít người ta sống chan hòa với nhau, cũng có thể vì ít có điều kiện để dối trá và toan tính. Khi cuộc sống còn đơn giản, lòng người cũng ít chỗ cho những vòng vo phức tạp. Người ta sống với nhau bằng cái tình, bằng sự cưu mang và đùm bọc rất tự nhiên. Bữa nay kéo cả xóm cấy lúa nhà này xong, thì ngày mai lại sang tiếp nhà khác. Không cần hẹn, cũng chẳng cần nhắc nhớ trả công. Giúp nhau vì biết rằng rồi sẽ có lúc mình cũng cần được giúp. Trẻ con không phân biệt giàu nghèo, ở đâu cũng gọi nhau là anh, là chị. Chạy chơi từ sáng đến chiều, quần áo lấm lem nhưng ánh mắt thì trong veo. Mỗi bữa ăn có thể thiếu thịt, nhưng hiếm khi thiếu tiếng cười. Một chén cơm, một củ khoai cũng đủ để câu chuyện kéo dài đến tận chiều. Người ta tin nhau, quý nhau bởi trong lòng chẳng có mấy điều phải nghi ngờ. Có lẽ không phải ai bước vào câu chuyện này cũng có thể đi cùng nhau đến cuối. Nhưng nếu bạn đã ở lại đến tận đây thì cảm ơn bạn, vì trong một khoảnh khắc rất ngắn bạn đã cho phép mình sống chậm lại cùng một ngày xưa đã xa. Và biết đâu, trong sự lặng im này, bạn vừa nhận ra điều gì đó rất riêng của chính mình.